Mời các bạn lắng nghe chương trình Vẽ kể chuyện, chuyên mục Chuyện xưa tích cũ, giọng đọc Thủy Tiên. Adam và Eva, bí ẩn về con người đầu tiên trong lịch sử. Chuyện xưa kể lại rằng sau 5 ngày tạo dựng ánh sáng bóng đêm, nước trời đất tinh tú và muôn thú cây cỏ, Chúa Trời cảm thấy vẫn chưa có điểm nhấn, nên vào ngày thứ 6 đã tạo nên con người. Và đó có lẽ là quyết định khiến Ngài hối không kịp. Đầu tiên, Người lấy bùn đất nặn ra một người đàn ông, thổi sinh khí và đặt tên là Adam. Thấy Adam ở một mình có vẻ không tốt, sợ ông trầm cảm, nên Người đã có một nước cờ vô cùng đáng tiếc là tạo ra đàn bà. Người gây mê cho Adam, rồi tiến hành phẫu thuật thẩm mỹ rút xương sườn. Sau khi lấy ra, Người mới lắp thịt thế vào, làm thành một người đàn bà, đặt tên là Eva. Trước khi tiến hành đại phẫu, Người cũng cân nhắc khá nhiều khi không lấy xương đầu của Adam, vì sợ người đàn bà sẽ trở nên bà nội của ông, không lấy xương bàn chân vì sợ sẽ thành ô sin của ông. Ngài lấy xương sườn để người đàn bà ngang hàng với đàn ông. Nhưng Ngài đâu thể ngờ sau này vẫn có những người đàn bà trở thành niềm đau làm con tim đổ máu. Thậm chí còn rất nhiều người trở thành mẹ thiên hạ má thiên nhiên. Sau ca phẫu thuật thành công, Ngài dắt Eva tới gặp Adam. Adam đang đau buồn vì tưởng bị lấy cắp nội tạng thì vui mừng hớn hở khi thấy Eva. Anh thốt lên, nàng là xương bởi xương tôi, thịt bởi thịt tôi. Bởi thế người đàn ông khi dậy thì sẽ lìa cha lìa mẹ mà gắn bó với vợ mình, và cả hai thành một xương một thịt. Từ đó trở đi, cả hai sống trong một thế giới vô cùng thanh bình, không có iPhone Pro Max, không internet, không drama bóc phốt tệ nạn xã hội, không vất vả nặng nhọc và âu lo, không có bệnh tật, tuổi già và cái chết, nên không cần tiêm botox, căng chỉ, cắt mí, gọt hàm kéo dài thanh xuân. Hai vợ chồng thậm chí đều nút mà không xấu hổ trước mặt nhau, bởi họ hoàn toàn trong sáng như những đứa trẻ hồi còn cởi chuồng tắm mưa. Chúa Trời cho phép họ ăn tất cả các trái cây trong vườn, trừ cây biết điều thiện điều ác, mà sau này thiên hạ đồn là cây táo. Thế nhưng ông bà có câu, rảnh rỗi sinh nông nổi, chưa thấy quan tài chưa đổ lệ. Eva đã nghe lời dụ dỗ của bà hàng xóm là con rắn. Nó xạo xạo là ăn vào không những không tỏi mà còn sáng mắt ra, trở thành một vị thần biết điều thiện điều ác. Thế là Eva cầm lòng không đặng, nàng ăn rồi dụ chồng cùng ăn nữa. Ngay sau khi ăn xong, họ bỗng phát hiện ra là không được nút nơi công cộng, bèn vội vã hái lá đì sai làm cái khố che thân. Chúa Trời biết tin rất cọc, bèn tới hỏi Adam, ai đã cho ngươi biết là ngươi nút? Có phải ngươi đã ăn trái cây mà ta cấm hay không? Adam bét đổ lỗi nên bắt ngay qua cho vợ. Người đàn bà ngài cho ở với con đã cho con trái cây ấy nên con ăn. Chúa Trời lại hỏi Eva, ngươi đã làm gì thế? Eva cũng không kém, bắt xe ngay qua cho con rắn. Con rắn đã lừa dối con nên con ăn. Chúa Trời bèn xử con rắn mất chân, phải bò bằng bụng, hít bụi đất mọi ngày thay cho hít rama, trở thành cái gai trong mắt đàn bà và bị chúng tác động vật lý lên đầu, còn nó sẽ tác động vật lý vào gót chân người đàn bà. Với người đàn bà, Chúa Trời bắt bà phải đau đẻ và luôn ham hố chồng, bị chồng thống trị. Với người đàn ông thì sẽ phải làm việc cực nhọc mọi ngày mới kiếm được miếng ăn cho đến khi tỏi và trở về bụi đất. Chúa Trời không quên thiết kế cho họ 2 bộ đồ bằng da, rồi mới đuổi ra khỏi vườn Eden, tức vườn địa đàng, vĩnh viễn không bao giờ được quay trở lại cuộc sống bình yên như lúc đầu. Vụ sát nhân đầu tiên trong lịch sử. Sau khi bị đuổi khỏi vườn địa đàng, Adam và Eva lúc này sống trên đường nhân gian đầy ải thương đau. Thay vì lúc trước muốn gì có đó, thì giờ họ phải làm lụng cực nhọc, không thì cạp đất mà ăn. Thay vì lúc trước dã thú là best friend của họ, thì bây giờ là mối đe dọa và kẻ thù mà họ phải trốn tránh. Cuộc sống tốt đẹp của họ đã hoàn toàn đứt bóng. Adam phải đi làm nông, còn Eva phải làm bà nội trợ. Nhưng dù cực khổ, họ vẫn dâng lễ vật cho đấng tối cao mỗi khi thu hoạch. Và dù đẻ rất đau, nhưng Eva vẫn sinh sòn sòn 2 đứa con trai. Đứa lớn đặt tên là Cain, đứa bé là Abel. Lớn lên, Cain thích làm anh nông dân, canh tác đất đai, trông coi mùa màng. Abel thích thú nên anh nuôi cừu. Và cũng theo luật lệ, họ lập tế đàn riêng đem tặng sản phẩm của mình cho đấng tối cao. Cain đem trái cây làm lễ vật, Abel đem các cừu non đầu lứa. Chúa Trời bằng lòng với Abel vì cậu tặng ngài các sinh vật cùng sống và cùng thở với mình. Như thể Abel đang dâng bản thân mình lên cho Chúa Trời.
Nhưng Chúa Trời không bằng lòng với Ca-in, bởi người anh không sẵn lòng cho đi bản thân. Ca-in cảm thấy có cơ cấu nên đâm ra bực tức sinh thù hận. Chúa Trời thấy mặt anh cay cú, đá thúng đụng nia mỗi ngày, bèn hỏi: tại sao ngươi cọc? Nếu ngươi làm tốt thì ngươi sẽ được chấp nhận, còn nếu ngươi làm không tốt thì ngươi phải biết rằng mình đang làm điều sai trái. Chính ngươi khống chế tội lỗi, chứ đừng để tội lỗi khống chế ngươi. Ca-in vẫn còn cay, bèn gọi em trai ra nói chuyện như hai thằng đàn ông. Nhưng thay vì nói đạo lý thì anh lại tác động vật lý, khiến Ca-in tỏi tại chỗ. Chúa Trời bèn hỏi Ca-in: em trai ngươi đâu? Ca-in trả lời: Tôi không biết, tôi có phải người canh giữ em tôi đâu, I don't care. Thiên Chúa biết Ca-in đang xạo nên tuyên án lưu đày. Đất đã uống máu chảy ra bởi tay của hắn sẽ mãi mãi nguyền rủa hắn. Khi hắn cày bừa, đất sẽ không sinh ra mùa màng và hắn sẽ là kẻ lang thang chạy trốn khắp mặt đất. Ca-in sợ hãi van xin giảm án vì sợ đi lang thang bị giang hồ xin đểu. Chúa Trời hứa với hắn: hễ ai xử Ca-in thì sẽ bị trừng phạt gấp 7 lần. Ta sẽ đánh dấu trên ngươi để nơi nào ngươi đi, người ta không nhận ra ngươi và không làm hại ngươi. Thế rồi Ca-in rời đất của cha mẹ mình và lang bạt, cưới vợ, rồi khởi nghiệp thành công, xây một thành phố. Gia đình Ca-in trở nên đông đúc và giàu có, nhưng không thờ phụng Thiên Chúa, trở thành chủ nghĩa vô thần đầu tiên của loài người. Vụ xóa sổ loài người đầu tiên trong lịch sử. Khi loài người đã trở nên đông đảo trên mặt đất, chúng bắt đầu bay lắc, tác động vật lý, bóc phốt, ném đá lẫn nhau. Chúa Trời bắt đầu hối hận vì đã nặn ra con người, nên không còn enjoy cái moment này được nữa. Người quyết định cho tất cả đăng xuất khỏi mặt đất, nhưng sau khi checklist một lượt thì thấy vẫn còn ông Noe và gia đình là ăn ở có đức. Vậy nên Chúa Trời quyết định báo cho ông biết trước, kêu ông làm một cái tàu khổng lồ bằng gỗ bách. Hành khách ưu tiên lên tàu ngoài gia đình ông thì còn có mọi sinh vật thanh sạch, mỗi loại 2 con, 1 đực, 1 cái, lấy mọi thức ăn có được tích trữ sẵn sàng như mì gói, mì tôm. Và có lẽ đây cũng là ngày tàn của khủng long, vì sau trận này chúng cũng biến mất. Ai bảo đã mập còn hung dữ mà chi. Ông Noe đã nghe và làm y như vậy, dù cho xung quanh ai cũng chê cười. Và sau 7 ngày, nước hồng thủy đã xảy đến trên mặt đất, mưa đổ xuống 40 ngày và 40 đêm. Tất cả những ngọn núi cao nhất đều bị nhấn chìm, kể cả đường lên đỉnh Olympia. Riêng Noe và tất cả những gì trên tàu được an toàn. Cơn lũ kéo dài 150 ngày mới rút. Noe ra khỏi tàu và được Chúa Trời chúc phúc cho dòng giống ông, với hy vọng cây tốt sinh quả ngọt. Nhưng chắc Ngài không ngờ tới rằng không phải cứ rau nào thì sâu nấy, mà đôi khi cha mẹ sinh con trời sinh tính. Do đó, Ngài đã ký hợp đồng với ông Noe rằng sẽ không còn có hồng thủy đến hủy diệt cõi đất như vậy nữa. Sau đó, ông Noe đã sống thêm 350 năm, sinh được rất nhiều con cái và dòng dõi lưu truyền. Cảm ơn tất cả quý vị và các bạn đã lắng nghe. Hãy follow kênh Vẽ Kể Chuyện để có thể đón xem những câu chuyện tiếp theo nhé.